Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chúng ta đều biết, sống trong một kỷ nguyên mà khoa học kỹ thuật đang không ngừng phát triển về mọi mặt. Chính nhờ vậy mà cuộc sống của chúng ta ngày càng tiện lợi hơn, thoải mái hơn. Bằng chứng là ngày hôm nay, bạn đi làm bằng một chiếc taxi chạy trên đường đã rất thoải mái đúng không nào? Nhưng bạn có nghĩ đến taxi bay trên không? Hay khi bạn gọi một phần thức ăn nhanh, thay vì được các anh chàng shipper vui tính mang đến, thì nhiệm vụ này được giao cho các drone. Thật khó tưởng tượng khi những công nghệ này được áp dụng ở Việt Nam sẽ như thế nào. Thôi thì trước khi chúng ta có thể sử dụng nó, thì Thế giới hôm nay mời các bạn cùng tìm hiểu về 5 thành phố áp dụng công nghệ tiên tiến vượt xa suy nghĩ của chúng ta. Nam, Iceland, vận chuyển đồ ăn nhanh bằng drone. Reykjavik là một thành phố ven biển của Ireland. Nó bị chia cắt bởi một vịnh nước lớn và một số dòng sông, khiến việc vận chuyển hàng hóa đến đây gặp nhiều khó khăn và tốn kém thời gian. Tuy nhiên, sự bất tiện này đã được giải quyết bằng dịch vụ giao hàng bằng máy bay không người lái của công ty Flytrack thực hiện. Đây là dịch vụ vận chuyển đồ ăn nhanh bằng drone đầu tiên trên thế giới. Với dịch vụ này, bạn có thể nhận được hàng hóa theo yêu cầu như lương thực, thực phẩm và các hàng hóa khác tại nhà và được chuyển thẳng từ nơi cung cấp đến cửa nhà bằng drone một cách nhanh gọn. Việc vận chuyển hàng hóa bằng drone sẽ giúp giảm đáng kể thời gian giao hàng so với phương thức giao hàng truyền thống. Tuy nhiên, nếu loại dịch vụ này trở nên phổ biến, thì những anh chàng shipper vui tính sẽ bị thất nghiệp dài dài. Bốn, New York, taxi máy bay điện. Trong khi chúng ta đang rất đau đầu để tìm phương án giải quyết tình trạng kẹt xe hiện nay, thì ở thành phố New York của Mỹ đang chuẩn bị cho ra đời loại phương tiện vận chuyển mới. Bạn nghĩ sao một chiếc taxi bay trên trời? Thật là ngoài sức tưởng tượng của chúng ta phải không nào? Loại phương tiện này đã được Uber ấp ủ trong rất nhiều năm, giờ thì những chiếc taxi máy bay điện đang chuẩn bị ra mắt và đi vào hoạt động vào năm 2023. Về thiết kế, chiếc máy điện bay này là con lai giữa máy bay và trực thăng. Nó có thể đạt vận tốc 240 km/h và chạy bằng điện. Uber gọi mẫu taxi bay này là ngôi sao phương Bắc với thiết kế mang tính tương lai. Chi phí chuyến bay có thể tương đương một chuyến xe cao cấp Uber Black. Máy bay này có thể chở 4 hành khách, không tính phi công. Nội thất của taxi bay này được thiết kế tùy chỉnh theo yêu cầu của các đơn vị vận hành. Tùy vào việc họ muốn phục vụ khách hàng như thế nào, có thể giá vé của loại phương tiện này sẽ cao, nhưng đảm bảo bạn sẽ không bao giờ bị trễ giờ làm. Ba, Tứ Xuyên, Trung Quốc, dùng drone vận chuyển nấm tùng nhung quý hiếm. Được mệnh danh là nấm cục châu Á, nấm tùng nhung là loại nấm vô cùng quý hiếm. Nó chỉ xuất hiện ở những vùng núi cao, trong đó Nhạ Giang thuộc tỉnh Tứ Xuyên được xem là quê hương của loại nấm này ở Trung Quốc. Tuy nhiên, vì hệ thống giao thông nơi đây chưa được phát triển nên việc vận chuyển loại nấm này vô cùng khó khăn. Theo bạn, những người dân nơi đây sẽ vận chuyển nấm tùng nhung đi bằng cách nào? Mang vác ra khỏi rừng hay vận chuyển bằng máy bay? Có lẽ các bạn sẽ không ngờ tới, những người nông dân Tứ Xuyên đã sử dụng máy bay không người lái nhằm rút ngắn thời gian vận chuyển. Để đảm bảo độ tươi ngon của nấm tùng nhung, loại nấm có giá trị lên tới 2.000 đô la Mỹ trên 1 kg, hơn 46 triệu đồng 1 kg. Đó là lý do vì sao người ta phải sử dụng drone để vận chuyển loại nấm này. Bởi nếu không dùng drone mà vận chuyển bằng phương thức truyền thống, vậy thì bao lâu người tiêu dùng mới có thể thưởng thức được loại nấm đế vương này? Hai, Singapore, cây nhân tạo lọc không khí. Nếu có dịp check-in Singapore, thì một trong những điểm bạn không nên bỏ qua đó là công viên Garden by the Bay. Nằm ngay khu trung tâm của Singapore, cạnh khu tổng hợp sòng bạc Marina Bay. Công viên có tổng diện tích khoảng 101 hecta, tổng vốn đầu tư 1 tỷ đô la Singapore, tương đương 782 triệu đô la Mỹ, hơn 17.986 tỷ đồng. Kỳ quan công viên Garden by the Bay có 18 siêu cây và khoảng hơn 200.000 loại thực vật đến từ khắp nơi trên thế giới. Điểm độc đáo nhất của công viên này nằm ở 18 siêu cây thẳng đứng. Mỗi cây có chiều cao từ 25 đến 50 mét và được trang trí bằng các loài hoa nhiệt đới, dương xị bao quanh khung thép. Tán cây sẽ hấp thụ và tản nhiệt mang lại không khí mát mẻ. Ngoài ra, chúng còn có thể tổng hợp năng lượng mặt trời, nhận nước mưa, lọc không khí.
11 cây trong số đó có hệ thống chuyển ánh sáng mặt trời thành năng lượng để cung cấp ánh sáng và nước cho công viên. Thật khó mà tin được những cây nhân tạo này là có thật. Và với tình trạng ô nhiễm không khí ở mức cao như hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh cũng như Hà Nội rất cần những loại cây này. Một, Trung Quốc, công nghệ siêu giám sát. Nói đến quốc gia có hơn 1,4 tỷ dân này, các bạn có thắc mắc chính quyền Bắc Kinh đã quản lý người dân của mình như thế nào? Chắc chắn là không thể quản lý bằng mắt thường rồi. Hiện tại, Trung Quốc đang tiến hành một cuộc cách mạng cho công nghệ giám sát công cộng mà chính phủ nước này triển khai nhằm kiểm soát công dân của mình, đặc biệt trong các hoạt động phạm pháp hay gây hại cho xã hội. Hiện tại, Trung Quốc có khoảng 200 triệu camera giám sát, gấp 4 lần so với Mỹ. Những thiết bị này sẽ bổ sung cho các hệ thống khác, theo dõi việc sử dụng Internet và truyền thông, lưu trú tại khách sạn, các chuyến tàu hỏa và máy bay, hay thậm chí là cả việc đi lại bằng xe hơi ở một số khu vực. Và con số camera sẽ tăng lên 300 triệu vào năm 2020. Hiện chính phủ nước này cũng nỗ lực thúc đẩy công tác nghiên cứu và phát triển các công nghệ có thể theo dõi khuôn mặt, quần áo và thậm chí là cả dáng đi của một người. Các sản phẩm mới như kính nhận dạng khuôn mặt cũng đã bắt đầu xuất hiện. Và nếu có đến Trung Quốc, các bạn phải cẩn thận nhé, vì mọi hành động của bạn đang bị nhìn chăm chăm. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy để lại ý kiến của bạn về nội dung hôm nay trong phần bình luận nhé. Nếu video mang lại cho bạn nhiều điều thú vị, thì sao bạn không like và share để cho mọi người cùng xem? Và các bạn cũng đừng quên nhấn đăng ký theo dõi kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!